Tập chân nhưng không giãn cơ, chân càng ngày càng thô. Chăm chỉ giãn cơ khiến chân của tôi từ thế này thành như thế này. Bài tập giãn cơ chỉ mất 4 phút để có đôi chân thon. Động tác 1, vỗ cánh bướm trong 30 giây. Động tác 2, kéo căng đùi trước trong 30 giây. Sau đó đổ chân và giữ trong 30 giây. Động tác 3, giãn cơ đùi ngoài giữ trong 30 giây và đổ chân. Động tác 4, vòng tay ra sau và giữ mu bàn chân 30 giây và đổ chân. Cuối cùng dang rộng hai chân và cúi người về đằng trước 30 giây.